DAV toàn con ông cháu cha và ra trường chỉ có thể vào bộ. Học phí đắt đỏ, trường toàn với kíp. DAV tuyển sinh theo loại hình. Tiếng Anh kém thì không vào được DAV. 何？お前はもう死んでいる。Hello, xin chào các bạn đã trở lại với channel trò chuyện cùng Mây Mây. Và mình là Hà My, hiện mình đang là biên tập viên của VTV Digital, hay còn được biết đến là VTV24. Và hôm nay thì mình sẽ review cho các bạn về trường đại học của mình suốt 4 năm. Đó chính là DAV, Học viện Ngoại giao Việt Nam. Hiện trên YouTube thì đã có khá là nhiều clip nói về DAV, cho nên là mình lần này quyết định sẽ làm theo một hình thức khác. Đó chính là bẻ fact, khui hết tất cả các sự thật mà các bạn đã hiểu nhầm về DAV cũng như là DAVer. Chúng ta cùng tìm hiểu thế nào. Wait a minute. Trước khi bắt đầu thì mình có một lưu ý, đó chính là những gì mà mình chia sẻ nó đến từ góc nhìn cũng như trải nghiệm của mình tại DAV. Còn các thông tin liên quan đến chỉ tiêu tuyển sinh hay là các khoa ngành thì tốt nhất là các bạn hãy truy cập vào trang web của trường để có được những thông tin chi tiết và rõ ràng hơn nhé. DAV toàn con ông cháu cha và ra trường chỉ có thể vào bộ. Cái này sai hoàn toàn nhé. Bây giờ hãy tưởng tượng mỗi một năm thì có khoảng hơn 1.000 sinh viên cử nhân đã tốt nghiệp Học viện Ngoại giao. Vậy mà chỉ tiêu để vào bộ thì không phải là đợt nào cũng có chỉ tiêu. Vậy thì tất cả hơn 1.000 học sinh đấy đi đâu? Thất nghiệp à? No! Sinh viên DAV ra trường có thể làm rất là nhiều thứ. Mình thấy là các bạn ấy cả nhà nước cũng vào và kể cả doanh nghiệp tư nhân cũng vào, hoặc là các bạn ấy cũng có thể start up một cái business gì đấy của riêng mình. Cho nên là học DAV không cứ là sẽ vào bộ. Và DAVer thì chắc chắn cũng không bắt buộc phải là con ông cháu cha. Học phí đắt đỏ, trường toàn với kíp. Oh no, cái này thì sai hoàn toàn nhé. Học phí của mình năm 2014 đến 2018 thì theo mình biết là trường mình có hai hệ, một là hệ phổ thông, hai là hệ chất lượng cao. Thì mình theo học hệ chất lượng cao thì học phí một tháng rơi vào tầm 2,5 triệu, thì một kỳ mình phải đóng hết tầm 7,5 triệu. Và sau 4 năm đại học thì tổng cộng mình đã mất 200 triệu tiền học phí. Còn đối với cả hệ phổ thông thì các bạn ấy hình như đóng có 700.000 một tháng hay sao ấy. Suy ra là học phí của DAV so với cả kinh tế quốc dân hay là những trường khác thì mình nghĩ là cũng không phải là một cái gì đấy nó quá cao. Fact thứ 3, DAV tuyển sinh theo loại hình. Cái này thì mình xin đính chính hoàn toàn là nghe nó rất là vô lý. Nhưng mà các bạn tưởng tượng là chẳng lẽ bọn mình đi thi đại học, xong rồi sau các bước đi thi làm các bài kiểm tra bằng giấy xong rồi bọn mình sẽ đi kiểm tra chiều cao, cân nặng, đo huyết áp, thử sức kéo với cả nhân trắc học như kiểu đi thi hoa hậu hay là thi tiếp viên hàng không à? No. Fact tiếp theo, tiếng Anh kém thì không vào được DAV. Cái này thì mình xin ý chính là tiếng Anh kém vẫn có thể vào được DAV nếu như mà bạn được điểm cao trong bài thi kiểm tra giấy môn tiếng Anh qua kỳ thi đại học. Nhưng mà tiếng Anh nó không chỉ đơn giản là cái bài thi ở trên giấy của kỳ thi đại học đâu. Nếu như các bạn nói là kém tiếng Anh thì không vào được DAV thì là sai. Nhưng mà nếu kém tiếng Anh ấy, thì chắc chắn là không tốt nghiệp được ở DAV. Còn nữa là Học viện Ngoại giao còn có đầu ra là IELTS 6.5 vào cái thời của mình. Mình không biết là bây giờ nó đã lên đến 7.0 hay chưa. Và nếu như bạn nào mà bảo là kém tiếng Anh mà vẫn muốn vào DAV thì mình nghĩ là các bạn vẫn nên cố thử vào, bởi vì đây sẽ là một môi trường mà nó sẽ thúc đẩy bạn cải thiện tất cả các kỹ năng của tiếng Anh. Tiếp theo, đến với phần Q&A. Câu hỏi đầu tiên, DAV có nhiều da đẹp không chị? Thật ra thì DAV cũng có
các anh đẹp dai, nhưng mà đó là đếm trên đầu ngón tay ấy. Nhưng mà nếu như mà có bạn nào là một người có vẻ ngoại hình ưa nhìn cái là đúng là hàng cực phẩm luôn. Ngoài ra thì DAV còn là một môi trường rất là phù hợp với cả các bạn thuộc LGBT. Bởi vì mình cảm thấy DAV rất là coi trọng năng lực của mỗi người, chứ không có sự đánh giá do những khác biệt cũng như là phân biệt đối xử đối với cả các bạn đấy đâu. Cho nên là DAV rất là phù hợp cho các bạn thuộc LGBT. Câu hỏi tiếp theo, review môi trường học tập cũng như là cơ hội việc làm đi chị. Đầu tiên nhá, về môi trường học tập thì cá nhân mình thấy DAV là một môi trường khá là cạnh tranh, bởi vì ai ở trong DAV cũng đều là những người giỏi sẵn rồi. Đây là cái quan điểm cá nhân mình thôi nhá. Hầu như các bạn vào DAV là các bạn đã thừa sức nhận học bổng du học rồi. Cho nên là khi mà ở trong một môi trường cạnh tranh như thế thì đầu tiên là nó cũng khá là áp lực, nhưng mà sau đấy thì nó sẽ là một cái cú push để mình phát triển hơn nữa. Bởi vì khi mà mình cảm thấy mà mình ở trong môi trường mình không thể fit in được thì tự bản thân mình cũng sẽ phải nỗ lực để có thể fit in được với cả mọi người, thế thôi. Tiếp theo là cực kỳ năng động, nghĩa là các bạn học sinh DAV không chỉ giỏi về học thuật mà còn cả trong những các hoạt động ngoại khóa. Các bạn luôn luôn cân bằng được cái đấy và phát huy hoàn toàn hết được khả năng của mình. Cũng chính là do DAV là một môi trường năng động như thế mà, và cũng chính từ đấy mà mình đã cải thiện được kỹ năng mềm của mình. Và nếu như không có kỹ năng mềm thì hoàn toàn bạn sẽ bị chìm nghỉm ở trong một cái môi trường to lớn ngoài xã hội, chứ không chỉ là đại học. Về cơ hội việc làm thì thật ra nhiều người cứ nghĩ là vào DAV thì sẽ không có nhiều cơ hội việc làm và nó không rèn mình về bất kỳ một lĩnh vực chuyên môn nào. Nhưng mà mình thấy cái suy nghĩ đấy rất là sai lầm. Bởi vì sao? Khi mà vào DAV, thứ đầu tiên mà học rất là sâu đó chính là tiếng Anh. Và tiếng Anh ở đây không phải là tiếng Anh giao tiếp ngôn ngữ hàng ngày bình thường đâu, mà là tiếng Anh chuyên ngành ý các bạn. Và hầu như tất cả các ngành, dù là có là chuyên ngành gì đấy, nhưng mà tất cả những kiến thức tổng hòa xã hội và những cái thuật ngữ tiếng Anh chuyên ngành mà thậm chí nắm bắt được nó và hiểu sâu bằng tiếng Anh chứ không phải là tiếng Việt. Cho nên là mình nghĩ tất cả các bạn sinh viên DAV sau khi tốt nghiệp hoàn toàn có thể làm việc được trái ngành và bất cứ ngành nào mà bạn có đam mê. Bởi vì cá nhân mình đây, mình học chuyên ngành ngôn ngữ Anh nhưng mà mình lại đi theo ngành media, bởi vì mình quan tâm đến nó và mình tìm hiểu nó. Cho nên là mình đã có thể được làm ngành tay trái so với những cái gì mà mình đã được học ở đại học. Chỉ cần mình có đam mê, mình tìm hiểu nó thì không quan trọng bạn học ngành nào. Ok. Câu hỏi tiếp theo, review ngành ngôn ngữ Anh đi chị. Nói về ngành ngôn ngữ Anh thì thật ra cũng không quá là thú vị đâu. Môn học khiến mình cảm thấy thú vị thì nó chỉ chiếm khoảng 50% những môn mà mình được học, và đa phần nó nằm ở năm 3 lẫn năm 4. Và ngoài ra thì mình nhớ không nhầm ấy, là ngành ngôn ngữ Anh thì năm của mình được đăng ký ngành học thứ 2, và đợt đó thì cả lớp mình đều thiên về chọn ngành quan hệ quốc tế, cho nên là hầu như những tin tức thời sự chính trị quốc tế là mình đều nắm bắt được hết và cũng đều được học khi mà học ngành ngôn ngữ Anh. Cho nên mình thấy ngành ngôn ngữ Anh cũng khá là cool. Nhưng mà nếu như mà được học lại thì chắc là mình sẽ đăng ký vào ngành truyền thông quốc tế. Ngoài ra thì ngành ngôn ngữ Anh như mình đã nói ở trên thì nó được sinh ra để đào tạo ra các giảng viên sư phạm về tiếng Anh, rồi là các biên và phiên dịch. Câu hỏi tiếp theo, hãy kể điểm chị không thích tại DAV. Điểm mình không thích ở DAV, các bạn học sinh ấy toàn là những người giỏi không? Cho nên là cái thước đo để các bạn nhìn mọi người đó chính là điểm số. Và cái thời gian mình đi học ấy thì ai hoạt động năng nổ, rồi là ai điểm số cao thì sẽ được mọi người tôn trọng. Thật ra thì mình nghĩ là trường nào cũng thế thôi, nhưng mà cái sự cạnh tranh ở DAV nó rất là gay gắt. Mai sau ra ngoài đi làm thậm chí mọi thứ nó còn cạnh tranh hơn gấp tỷ lần. Cho nên là đây cũng chỉ là một trong những thứ mà giúp chúng ta tập dượt cho cuộc sống mai sau mà thôi. Và đến với câu hỏi cuối cùng, trước khi học ở DAV chị đã có dự định gì cho nghề nghiệp tương lai hay chưa? Thật ra thì trước khi đăng ký nguyện vọng vào DAV thì mình
chỉ có đúng một cái mong mỏi, đó chính là bây giờ hiện tại mình không muốn học tiếng Pháp nữa và mình muốn học tiếng Anh. Sau khi tìm hiểu xong thì thấy có ngoại thương, nhưng mà điểm ngoại thương cao quá thì thôi bây giờ mình sẽ chọn một cái safe option, đó chính là ngoại giao. Và khi vào học viện ngoại giao xong thì mình thấy biên phiên dịch cũng khá là cool lắm. Nhưng mà sau một thời gian training các thứ thì mình thấy là cái lĩnh vực chuyên môn của cái này nó quá rộng và nó quá sâu. Và mình thì thích làm những cái gì đấy nó năng động, rồi dần đưa đẩy thế nào lại đi làm content creator cho VTV Digital. Thật ra thì mình nghĩ là chúng ta không thể tự chọn nghề được, mà nghề sẽ chọn mình. Và khi mà nếu như mình tự chọn nghề ấy, cũng chưa chắc là đã thành công được bằng những cái gì đấy nó đến tự nhiên với chúng ta, và tự nhiên chúng ta nảy ra đam mê đối với nó. Chúng ta sẽ tìm được cái môi trường phù hợp dành cho mình và nơi mình có thể tỏa sáng nhất. Ok, hy vọng là các bạn sẽ thích những gì mà mình đã chia sẻ trong video vừa rồi. Và đừng quên cho mình một like cũng như là ấn subscribe và nút chuông nho nhỏ để mỗi lần mình ra một video mới các bạn sẽ nhận được thông báo nhé. Nếu như có bất kỳ câu hỏi hay là yêu cầu nào thì đừng ngần ngại comment ở phía bên dưới, hoặc là liên hệ với mình qua fanpage Trò Chuyện Cùng Mây Mây trên Facebook và follow tất cả các nền tảng của mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.